Bộ các xin chào, hôm nay mình trên tay bộ keycap là ASA Horoscope. Bộ này thì sẽ có profile là ASA keycap dạng pudding màu đen smoke như thế này. Hiệu ứng tỏa led của nó thì sẽ rất đẹp, mình sẽ bật led tên. Đó. Bề mặt phía trên thì nhà sản xuất sẽ in các họa tiết và keycap sẽ tỏa led ở 4 mặt xung quanh. Bộ này thì anh em có thể chơi được các layout cơ bản. Ví dụ chúng ta có cụm phím 5 pad để chơi full size, chúng ta sẽ có ship ngắn để chơi 75-65, chơi được cả 60. Đây sẽ là hình ảnh khi mà chúng ta tắt led đi. Bộ keycap phối màu rất là đẹp.